Việt Nguyễn mến chào tất cả các bạn cùng anh chị em. Hôm nay mình chia sẻ hai loại rau mà được ví như là nhân sâm của người nghèo. Hai loại rau này mình có thể xào hoặc là nấu canh. Nó không những ngon mà lại rất tốt cho sức khỏe. Nếu cô chú anh chị em mình thấy thích thì cùng Việt Nguyễn tìm hiểu về hai loại rau này rất tốt cho sức khỏe. Trước tiên là cây ớt. Cây ớt ngoài ăn trái ra thì lá của nó khi mình dùng lại rất tốt cho sức khỏe. Cái cây ớt xiêm á, thì lá nó sẽ to hơn, còn cái cây ớt này á, là cây ớt chỉ thiên, mà cái cây ớt chỉ thiên thì lá nó sẽ nhỏ hơn. Tuy nhiên là lá ớt nào thì mình dùng cũng đều được hết. Những công dụng và thành phần dinh dưỡng trong lá ớt. Thứ nhất là giảm cholesterol. Lá ớt chứa rất ít chất béo và calo. Thứ hai, nguồn cung cấp canxi rất là dồi dào. Thứ ba, tốt cho người bệnh tiểu đường. Thứ tư, giải độc gan, chữa nấm và mụn nhọt. Thứ năm, cải thiện chứng khó tiêu. Thứ sáu, hỗ trợ về ngăn ngừa tim mạch. Dẫu là lá ớt rất tốt cho sức khỏe, nhưng có một số trường hợp mình không nên dùng lá ớt. Nếu anh chị em mình quan tâm thì Việt Nguyễn sẽ nói rõ trong video hôm nay. Như ở đây là cái cây ớt xiêm. Cái cây ớt xiêm lá quá chừng to luôn. Mình hái chút xíu là mình có một nồi canh. Và tiếp theo là cải rổ. Cải rổ có nơi thì còn được gọi là cải làng. Cái chữ làng đây nó không có chữ rê. Và những công dụng rất là tuyệt vời từ cái cải làng này. Thứ nhất là rất tốt cho xương khớp. Thứ hai là ngăn ngừa về ung thư. Thứ ba là chống oxy hóa rất là cao và giảm nguy cơ bị mắc bệnh đái tháo đường. Thứ tư là giúp da và tóc khỏe mạnh. Thứ năm, việc ăn cải rổ cải làng thường xuyên giúp cho chúng ta có một giấc ngủ thật là sâu và giảm căng thẳng rất là hiệu quả. Việt Nguyễn sẽ nấu luôn hai loại lá này, lá ớt và cái cải rổ. Cải rổ là cải làng á. Mà không hiểu sao cái cải rổ này nó lại có một cái tên nữa là cải làng. Nghe cái tên cải làng thấy nó cũng ngộ, mà Việt Nguyễn không biết. Nếu cô chú anh chị mình biết rõ về cái cải làng này thì cho Việt Nguyễn biết với nha, bằng cách là bình luận bên dưới video. Những công dụng của hai cái loại lá này rất là tốt. Anh chị em mình có thể tham khảo bên trang Google để tìm hiểu thêm nha. Rất là nhiều công dụng, nhưng mà ở đây Việt Nguyễn cũng không thể nào truyền tải hết cái nội dung. Cái lá ớt nó có một cái vị hơi nhẫn. Giờ mình sẽ loại bỏ cái vị nhẫn đó. Trước tiên anh chị em mình sẽ cho nước vô. Và tiếp theo mình sẽ cho vô đây một ít muối. Muối ngoài việc nó loại bỏ chất dơ trong rau ra thì nó cũng loại bỏ luôn cả cái chất nhẫn trong cái lá ớt. Mình sẽ ngâm cái lá ớt này trong nước muối khoảng 5 phút để nó loại bỏ cái chất nhẫn. Rồi mình sẽ đi rửa sạch cái phần rau này. Ngày xưa gia đình Việt Nguyễn ở trên Đồng Nai, nơi đó là một cái vùng kinh tế mới rất là khổ. Với cái món canh lá ớt này thì dường như là rất là quen thuộc. Ngày đó cứ nghĩ là gia đình nghèo thì mới nấu canh lá ớt ăn thôi. Cứ chiều tới mà thấy má xách cái rổ ra ngoài vườn là y như rằng luôn, buổi chiều đó thế nào cũng có một cái tô canh lá ớt. Mà thấy lạ, cứ mỗi lần mà nhắc đến má thì thấy cái món nào nó cũng ngon hết. Đến bây giờ mới biết được là cái lá ớt này nó rất là tốt cho sức khỏe. Cái rổ rau ở đây mình cũng đã rửa qua 2-3 lần nước, nó cũng sạch rồi nha. Bây giờ mình sẽ cắt nhỏ nó ra. Nếu anh chị em mình nấu canh thì mình cần cắt nhỏ ra. Còn nếu mình xào thì mình cứ để nguyên luôn. Nhưng mà Việt Nguyễn thích nấu canh thì nó sẽ ngon hơn là mình xào. Nấu một tô canh lá ớt để khơi lại những kỷ niệm đẹp của thuở xa xưa, mang thêm một chút hương vị của quê nhà. Nguyên liệu để đi kèm nấu cái nồi canh lá ớt, mình sẽ sử dụng cái tép bạc và thêm một ít hành tím băm. Anh chị em mình không thích nấu tép thì mình có thể nấu với thịt băm cũng rất là ngon. Giờ mình sẽ cho một tí xíu dầu ăn vô nồi. Dầu nó nóng rồi, mình cho hành tím băm vô mình phi luôn. Cái hành tím băm mình phi nó hơi vàng thôi, mình nghe cái mùi thơm là mình sẽ cho tép vô. Hành tím giờ nó thơm rồi, mình cho hết tép vô. Cái số lượng tép này cũng tùy thích
anh chị em mình thích dùng nhiều và mình sẽ nấu nhiều. Nêm vô đây một tí xíu hạt nêm cho tép nó đậm đà. Giờ mình sẽ xào cho cái tép này nó chín. Khi mình xào, mình thấy tép nó đỏ hết rồi, là tép nó đã chín rồi, mình sẽ lấy ra. Hoặc là anh chị em mình có thể để luôn trong nồi. Tuy nhiên là mình để trong nồi luôn á, thì phía sau con tép nó khô, nó không có được ngon. Giờ mình sẽ cho nước vô. Mình sẽ cho vô đây 1 lít nước. Nêm vô đây một tí xíu muối, khoảng 1/4 muỗng canh muối thôi. Thêm vô đây nửa muỗng cà phê hạt nêm Ice ngon để cho nó tròn vị đậm đà hơn. Tiếp theo 1 muỗng cà phê đường. Nếu anh chị mình không thích dùng đường thì mình sẽ cho ít lại một tí xíu nữa. Giờ mình sẽ khuấy lên cho cái phần gia vị nó tan ra, và mình sẽ nấu cho cái phần nước này nó sôi bùng lên để mình hớt cái phần bọt, để giúp cho cái nước canh nó trong. Nước trong nồi nó sôi rồi. Giờ anh chị em mình sẽ vớt cái phần bọt này ra. Mình cho gia vị vô là tự động nó có bọt luôn à. Giờ mình sẽ cho lá ớt với cải làng vô. Cái lá ớt nó nhanh chín lắm. Mình cho vô tí xíu, nước nó sôi lên là cái lá ớt nó chín à. Mình không có nên nấu quá lâu. Nếu mình nấu quá lâu là cái lá ớt nó mềm, nó không có ngon. Ở đâu có mấy bà chó mà bà sủa quá chừng luôn. Lá ớt mình cho vô nồi rồi. Giờ tiếp theo cái phần tép hồi nãy mình rang á, giờ mình cho vô luôn. Ôi, cho tép vô rồi á, nó thơm quá chừng luôn. Có nồi canh quá chừng thơm. Mình nêm vô đây thêm tí xíu hành cho nó thơm. Thêm tí xíu tiêu nữa. Quá chừng là hấp dẫn luôn. Canh chín rồi. Để giờ Việt Nguyễn múc ra tô. Cô chú anh chị mình thấy cái nồi canh lá ớt này có hấp dẫn không nè? Lúc nào có thời gian, cô chú anh chị mình nấu cái canh lá ớt này để gia đình thưởng thức. Như lúc đầu Việt Nguyễn có nói, có 2 trường hợp mình không nên dùng cái lá ớt này. Thứ nhất là người bị trào ngược dạ dày, thứ hai là phụ nữ mang thai và cho con bú, mình không nên dùng lá ớt nha. Cái nước canh nó quá chừng là ngọt luôn, ngon ghê luôn á. Để bây giờ mình sẽ gắp cái lá ớt và cải làng, ăn xem cái vị nó như thế nào, để nói cho cô chú anh chị mình biết luôn. Cái lá ớt thì nó có một cái vị hơi nhân nhẫn tí xíu thôi, nhẫn tí xíu à, chứ không có nhẫn nhiều lắm đâu. Khi mình ăn xong, nó sẽ có một cái hậu ngọt rất là ngon. Cái nước canh hồi nãy á, Việt Nguyễn húp á, quá chừng là ngon luôn. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ nấu canh lá ớt đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.